Minh gia thông đồng với địch phản quốc. Diệt. Không. Tha. Chạy mau. Chạy mau lên. Chạy ra ngoài. Phu nhân, nàng dẫn các con đi trước đi, ta ở lại ứng phó với chúng. Cầu xin ngươi đừng lấy mạng ta. The film was translated and narrated by M Media. Tiểu thư, thiếu gia, chạy mau. Minh Nguyệt, con gái của Minh Thượng Thư. Minh cô nương, hiện giờ cô đã không còn là con gái Thượng Thư nữa rồi. Bầy sói rình mò, mạng như cỏ rác. Nếu như cô bằng lòng gia nhập danh huấn luyện ảnh các này, ca ca của cô sẽ được cứu chữa. Nếu cô có thể từ danh huấn luyện này sống sót bước ra, cô sẽ được thái tử che chở. Ca ca. Ca ca. Ca ca. Ca ca. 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 Minh cô nương, sau khi đã điểm chỉ, cô có thể chính thức gia nhập ảnh các của Thần Ẩn Môn, trở thành một ảnh vệ, trọn đời hầu hạ thái tử điện hạ. Hại mất mạng song thân ta, ức hiếp huynh muội ta, kẻ nhuốm máu tươi của Minh gia ta. Ta muốn các người trả giá bằng máu. Ảnh các. Bên trong ảnh các, sát thủ trăm người lại thiết lập 12 ảnh vệ. Ảnh vệ 3 người một tổ. Chắc hẳn 2 vị đồng nghiệp của cô đang ở trên kia chờ cô rồi đó. Minh cô nương, mời. The film was translated and narrated by M Media. Xem ra các người đều không hoan nghênh ta lắm nhỉ. Đây chỉ là nghi thức chào đón thôi. Chơi hơi quá rồi, xin lỗi nha. Chúng ta, đúng vậy, Ta tên là Kiểu Nguyệt. Sau này vào ảnh các rồi, mọi người đều là người một nhà cả. Hoan nghênh gia nhập ảnh các. Hoan nghênh gia nhập ảnh các. Được rồi, Minh cô nương, chúng ta đi thôi. Chúng ta đi đâu, công công? Đương nhiên là đi gặp thái tử điện hạ rồi. Nô tỳ Minh Nguyệt bái kiến thái tử điện hạ. Minh Nguyệt, từ hôm nay trở đi, cô chính là một trong 12 ảnh vệ dưới trướng ảnh các lâu. Minh Nguyệt liên chiến 24 người đoạt ngôi, trung dũng vô song, này xét công lao, phong cho cô tước ảnh vệ, ban thưởng kỳ lân phục để khích lệ. Tạ điện hạ hậu ái.
Minh Nguyệt, nàng chịu khổ rồi. Nô tỳ không dám. Minh Nguyệt, từ khi nào nàng đối với ta xa lạ như vậy? Minh Nguyệt, cái này là đồ tiến cống của nước Nhung Địch, Trầm Bích Ngọc Thất Bảo Linh Lung. Ta cảm thấy nó rất hợp với nàng. Nô tỳ không dám. Minh Nguyệt, đeo nó vào, nàng vĩnh viễn không phải là nô tỳ. Thái tử, chàng đang nói thì thầm cái gì vậy? Nô tỳ bái kiến Thái tử phi. Cô chính là người của ảnh tác nha đầu họ Minh kia phải không? Quả nhiên lớn lên khuynh quốc khuynh thành, khó trách quyến rũ thái tử, luôn chạy đến giật huấn luyện. Thái tử phi, cẩn trọng lời nói. Thái tử dám làm còn không cho người ta nói sao? Những năm này chàng ngày ngày thoái thác, chưa từng đến tầm cung của ta, lại bận rộn tranh thủ thời gian cũng phải gặp cô ta. Thái tử phi hiểu lầm rồi. Thái tử thân phận cao quý, sao có thể để ý đến nô tỳ? Hỗn xược, bổn cung nói chuyện với thái tử, đến phiên cô đồ tiện tì mở miệng sao? Một bạt tai này chẳng qua chỉ là dạy cô ta biết lễ, biết điều mà thôi. Trầm Bích Ngọc Thất Bảo Linh Lung này là quốc bảo truyền đời của nước Nhung Địch, bổn cung trăm phương ngàn kế cầu xin cũng không được gặp. Điện hạ cố ý gọi đến chỉ vì tặng cô ta. Tốt thôi, để bổn cung tự tay đeo cho cô. Dừng tay. Điện hạ đây là đang làm gì vậy? Bổn cung chẳng qua là hảo tâm giúp cô ta đeo châm, không cần làm phiền thái tử phi. Ta sẽ đích thân đeo cho cô ấy. Nếu không phải phụ thân ta, thái tử sao có thể đứng vững ở trên triều đình? Chẳng lẽ thật sự muốn vì tiện tì này làm mất mặt Lâm gia ta sao? Thái tử phi, vừa rồi một bàn tay kia, Lâm gia cô có mấy cái đầu đền nổi đây. Còn tiện nhân, chờ đó. Thái tử, người không cần vì ta mà cùng thái tử phi xung đột. Minh Nguyệt, vừa rồi vị thiên kim Lâm gia kia, người không cần phải giải thích với ta. Minh Nguyệt, ta chỉ là không muốn nàng chịu uất ức. Ta muốn bảo vệ tốt nàng. Điện hạ, ta là tử sĩ của người, là đao kiếm vì người trừ khử họa hoạn. Hơn nữa, ta quyết ý trở thành ảnh vệ, tuyệt không phải vì sống tạm. Minh Nguyệt, nàng đừng hành động thiếu suy nghĩ. Nàng hoàn toàn có thể tin tưởng ta. Điện hạ, người không cần phải nói những lời này. Đúng rồi, ta và ca ca 3 năm không gặp, ta muốn gặp huynh ấy. Muội gầy đi rồi. Ca, 3 năm không gặp, sao biết là ta gầy đi? Chẳng phải là thần thái thư thái hơn rồi sao? Là ca ca vô dụng. Nguyệt nhi của ta vốn nên là khuê trung kiều nữ, nhưng vì ta, vì chống đỡ gánh nặng gia đình chúng ta, chịu đựng gian khổ, linh hồn của cha mẹ trên trời cũng sẽ trách ta không thể chăm sóc tốt cho muội. Ca, ca, huynh yên tâm, muội không quên mối thù của huynh. Chờ đi, năm đó Tô Hành chỉ phế xương chân huynh, suýt chút nữa đánh mất mạng huynh. Bây giờ ta muốn hắn lấy máu trả máu. Nguyệt nhi, muội bây giờ tuy là một trong những ảnh vệ của thái tử,
Nhưng Tô Hành Chỉ kia dù sao cũng là độc binh của Tô Đông Tuyệt, thượng thư bộ hình. Muội chưa hành động vội vàng. Ca ca, huynh yên tâm. Người muốn đối phó hắn không chỉ có mình muội. Tô Đông Tuyệt đã cầu xin thánh thượng muốn nhị hoàng tử hồi kinh, vọng tưởng mượn thái tử với nhị hoàng tử chia sẻ triều đình để lên thượng vị. Ngày mất mạng của hắn ngay trước mắt rồi. Thật sự không cần chúng ta đi sao? Người to lớn như vậy, Tô Hành Chỉ không phải kẻ ngốc, cũng không phải người mù. Hắn không nghi ngờ mới lạ. Cô gầy gò như vậy, sao cô không đi? Ta cũng muốn đi lắm. Nhưng Minh Nguyệt tỷ sợ ta cướp công của cô ấy, nên mới không cho ta đi. Đúng không? Ta không cần lĩnh công lao, chỉ là cổ trạch canh phòng nghiêm ngặt. Ta đi rồi sẽ về ngay, các người ở bên ngoài đợi tín hiệu của ta. Cô một mình hành sự, nhất định phải cẩn thận đó. Minh Nguyệt tỷ, cho dù có liều cái mạng nhỏ của Cửu Nguyệt này, ta cũng sẽ bảo vệ tỷ. Tô Hành Chỉ, con trai của Tô Đông Tuyệt. Người đâu? Mang đồ lên cho ta. Người đâu? Lên. Ta không nên phế chân của ca ca cô. Ta tìm cho hắn đại phu giỏi nhất. Còn gì nữa? Còn gì nữa? Ta Minh Nguyệt, cô nói đi. Cô nói ta còn có thể nói gì nữa. Ta xin lỗi cô. Ta nói cho người biết, hai huynh muội ta đây không oán không thù với nhà họ Tô các người. Vì sao lại chọn ta? Hết mực khi nhục. Còn suýt chút nữa thì đánh mất mạng ca ca ta. Ta không biết mà. Ngươi không biết? Tô Đông Tuyệt, ta không biết. Năm đó về để đánh đổ cha ta, mà tung tin đồn nhảm trong triều, với tội danh cấu kết riêng với Nhung Địch, khiến cả tộc họ Minh chịu nạn, một đêm nhà tan cửa nát. Mấy năm sau, người phát hiện ra ta và ca ca ta đang lang thang trên đường phố, muốn nhổ cỏ tận gốc. Ta không biết. Cô đang nói cái gì vậy? Bây giờ ta vẫn có thể cho ngươi một cơ hội sống sót. Tô Đông Tuyệt chẳng qua chỉ là một thượng thư bộ hình. Chuyện tác chiến với nước Nhung Địch chỉ có bộ binh và thánh thượng biết. Sau lưng hắn nhất định có người khác mới có thể làm ra chứng cứ cha ta thông đồng với địch. Chỉ cần ngươi nói ra người đứng sau hắn, ta sẽ tha cho ngươi. Ta không biết cô đang nói gì. Xem ra ngươi thà mất mạng. Vậy ta thành toàn cho ngươi. Ta không biết. Ta không thể mất mạng mà. Ta không thể mất mạng mà. Cô lấy mạng ta thì vĩnh viễn cũng không biết hung thủ thật sự là ai. Ta chỉ cần ngươi đích thân thừa nhận Tô Đông Tuyệt là do người khác sai khiến, hãm hại Minh gia ta là đủ rồi. Còn lại ta sẽ đích thân tìm hắn, hỏi cho rõ ràng. Ca. Cuối cùng nàng cũng tỉnh rồi. Nô tỳ bái kiến thái tử. Được rồi. Minh Nguyệt, nàng biết tâm ý của ta mà. Nô tỳ không dám. Trong lòng ta, nàng vĩnh viễn không phải là nô tỳ. Vậy ta là gì? Vị Thiên Kim Minh Phủ đã từng có hôn ước với thái tử sao? Phải, điện hạ. Thái tử phi của ngài là Thiên Kim Lâm Phủ. Nếu như ngài không thích, cũng có thể là con gái của các triều thần khác, nhưng tuyệt đối không phải là một tội thần bị chỉ trích phản quốc, con gái của Minh Phong. Điện hạ sao lại không nói gì?
Khi xưa người đời đều chỉ trích cha ta thông đồng với địch phản quốc. Ta đã từng hỏi ngài, phụ thân ta rốt cuộc có phải là một vị quan tốt hay không? Ngài không cần suy nghĩ liền có thể trả lời, rồi nói, đời này kiếp này, Thái tử phi chỉ có thể là một mình ta. Hiện giờ câu trả lời của ta vẫn như ngày nào. Minh Nguyệt, cho ta chút thời gian, ta sẽ hoàn thành lời hứa với nàng. Điện hạ, ngài lại đang lừa dối ta. Ta không có. Ngài có thể để phụ mẫu ta sống sờ sờ đứng trước mặt ta sao? Lý công công, Minh Nguyệt tỷ, mang cho tỷ đồ ăn ngon nè. Thái tử điện hạ, Thái tử điện hạ, các người đến rồi. Hãy chăm sóc tốt cho nàng ấy. Dạ. Đứng lên. Vị Thái tử điện hạ này sao lại ở đây chứ? Ta nhớ tỷ bệnh 2 ngày rồi. Lý công công còn nói không cho chúng ta đến thăm. Còn nói đã mời người chuyên lo liệu. Chờ đã, nói như vậy, người hầu hạ tỷ 2 ngày nay là Thái tử điện hạ. Đó là cái gì vậy? Cái này là táo gai đường, ngon nhất cả kinh thành. Ta và Cửu Nguyệt cố ý mua về cho tỷ nếm thử đó. Nào, ăn đi. Thế nào? Ngon không? Rất ngon, đương nhiên rồi. Ta nói cho tỷ biết, trước kia khi chúng ta làm nhiệm vụ bị thương, Thái tử điện hạ đều sẽ sai người đưa cho chúng ta cái này. Hôm đó ta ra lệnh cho các người ở ngoài viện cổ trạch tiếp ứng. Vậy người cứu ta là ai? Cái này. Lúc đó chúng ta thấy tỷ vào rất lâu đều không phát tín hiệu, chúng ta liền tự tiện tiến vào nội viện tìm kiếm. Đây là vi phạm mệnh lệnh. Hơn nữa, ảnh các đã có điều lệ từ trước. Các người nên xem như nhiệm vụ thất bại. Bỏ mặc ta mà đi bẩm báo thái tử, chúng ta sao có thể bỏ mặc tỷ được? Đúng đó. Nhưng mà cũng thật kỳ lạ. Hôm đó ta và Cửu Nguyệt đã đích thân xem xét qua, đợi tu hành chỉ mất mạng hẳn rồi, chúng ta mới rời đi. Tô Đông Tuyệt mất đi đứa con trai độc nhất để nối dõi tông đường, vậy mà đến tận bây giờ vẫn chưa có hành động gì. Ước chừng hắn sớm đã có hành động rồi. Sao người có thể chắn cho ta? Không cần lo lắng. Người là thái tử, là người kế vị tương lai. Tính mạng của người liên quan đến muôn dân trăm họ, còn quan trọng hơn cả mạng của ta, Nguyệt Nhi. Nàng nói đúng. Ta quá nóng vội rồi, ta quên mất. Ta phải lập tức đưa ngài hồi phủ, báo cho Lý công công, rồi mời thái y. Chuyện này không nên làm lớn. Tại sao? Thứ nhất, mấy ngày trước nàng ám sát con trai của Tô Đông Tuyệt, Tô Hành Chỉ. Ngay sau đó đã có người đến lấy mạng nàng. Ta hoài nghi trong ảnh các này mật lệnh đã sớm bị tiết lộ ra ngoài. Thứ hai, Tô Hành Chỉ ức hiếp nam, chèn ép nữ, hoành hành vô kỵ. Hắn ta thật đáng mất mạng, nhưng không nên do ảnh các tự ý xử quyết. Cho nên nếu như chuyện này truyền về cung, hậu quả khó lường. Ý của ngài là ám sát Tô Hành Chỉ. Nguyệt Nhi, Tô Hành Chỉ và nàng là tử thô, hắn ta nhất định phải mất mạng, hơn nữa nhất định phải mất mạng dưới tay nàng. Nàng nói bí mật của ảnh các bị Tô Hành Chỉ biết trước. Ta thấy trong ảnh các có lẽ đã xuất hiện nội gián. Minh đại nhân bị ám sát cũng chứng minh cho điều này.
chỉ là bị thương nhẹ. Ta biết chừng mực. Nếu như ngài thật sự biết chừng mực, ngài nên biết rằng ta không còn là đại tiểu thương minh gia năm xưa cần ngài che chở nữa. Chỉ bằng một mình ta đã đủ sức đối phó với đám sát thủ đó. Không giống nhau. Sao lại không giống? Trong lòng ta không cho phép nàng chịu bất kỳ tổn thương nào, dù chỉ là 1/1000. Nguyệt Nhi, trong lòng ta, nàng vĩnh viễn là đại tiểu thư minh gia. Nô tỳ không dám. Trước mặt ta không được xưng nô tỳ. Nô tỳ đáng mất mạng. Đây là mệnh lệnh. Nguyệt Nhi, không nên nhắc đến chuyện đau lòng của nàng. Trong vụ ám sát ngày hôm đó, nàng là đội trưởng trong 3 người. Theo nàng thấy, ai là nội gián kia? Nô tỳ mới vào ảnh thác không lâu. Trong 12 ảnh vệ, chỉ quen biết Nhị Nguyệt và Cửu Nguyệt, nhưng ta dám bảo đảm chuyện này không liên quan đến họ. Nguyệt Nhi, so với ta, nàng ngược lại tin tưởng họ hơn. Điện hạ, ta hiểu trong lòng nàng có khúc mắc, nhưng ta phải bảo vệ nàng, cho nên nói cho ta biết nàng tin tưởng Nhị Nguyệt và Cửu Nguyệt vì lý do gì, rốt cuộc là gì. Không lâu sau khi ta ám sát Tô Hành Chỉ, Nhị Nguyệt và Cửu Nguyệt đã kháng lệnh cứu ta ra. Nếu họ là nội gián, căn bản không cần phải làm vậy, bởi vì việc ta còn sống hay không đã không còn bất kỳ giá trị nào. Được, ta biết rồi. Ta sẽ cho người điều tra chuyện này. Nàng mới khỏi bệnh, nghỉ ngơi cho tốt đi. Ta đã khỏe rồi. Nàng lại gầy đi một chút. Khỏe ở chỗ nào chứ? Ta sẽ sai ngự y chăm sóc thân thể cho nàng thật tốt. Còn nữa, sau này không được nói những chuyện như nàng sống không có ý nghĩa nữa. Ta không có ý đó. Được, ta biết rồi. Ta chỉ là không nỡ nghe. Đi đi. Minh Nguyệt tỷ, thái tử có nói Minh Nguyệt tỷ lần trước làm nhiệm vụ bị thương nghiêm trọng, cho nên đặc biệt lệnh cho chúng ta nghỉ 1 ngày. Chúng ta có nên đi đâu chơi không? Tiểu lâu đệ nhất kinh thành, Thu Nguyệt lâu. Đến đó mà vui vẻ. Đúng vậy, đúng chứ. Nhưng mà Minh Nguyệt tỷ của ta còn đến lượt huynh hẹn sao? Ta không hẹn. Ai hẹn chứ? Đương nhiên là Thái. Đi. Đi thôi, này, đi. Nhanh lên, đi đi. Minh Nguyệt, hôm nay là sinh thần của ta. Ta ở Miếu Nguyệt lão đợi nàng. Ta đã đồng ý đi Thu Nguyệt lâu. Với Cửu Nguyệt bọn họ, nàng đang nói dối. Minh Nguyệt, năm đó nàng mời ta cùng xem hoa đăng, mừng sinh nhật cho ta. Trong cung quy củ nghiêm ngặt, ta cầu xin thánh thượng rất lâu mới đồng ý cho ta ra ngoài cùng nàng. Lúc đó hai chúng ta, điện hạ, chuyện đã qua, xin đừng nhắc lại nữa. Nhưng ta không quên, ta một khắc cũng không quên. Cây châm báu vật của nước Nhung Lịch kia là lời hứa ta dành cho nàng. Năm đó ta còn nhỏ, cho nên ta không thể. Nhưng nay đã khác xưa. Nỗi oan khuất mà Minh thượng thư phải chịu, ta nhất định sẽ rửa sạch cho ông ấy. Minh Nguyệt, ta chỉ muốn chúng ta trở lại quá khứ. Nếu nàng bằng lòng, ta ở Miếu Nguyệt lão đợi nàng. Ngài sao có thể chắn cho ta? Miếu Nguyệt lão, kẹo thỏ đây, kẹo thỏ đây, kẹo thỏ đây.
Kẹo thỏ. Kẹo thỏ vừa thơm vừa ngọt đây. Bán củ cải đây. Bán củ cải đây. Củ cải to đây. Củ cải to tươi ngon đây. Bán bánh bao đây. Củ cải to đây. Xem một chút đi. The film was translated and Phải làm sao đây? narrated by M Media. Tiếc quá. Ngươi cái tên ăn mày thối tha này, muốn cái này đúng không? Học sủa 2 tiếng cho ông đây nghe xem. Sẽ thưởng cho ngươi 2 miếng thức ăn thừa của cún. Ta không phải ăn mày. Nói ngươi là ăn mày. Ngươi chính là ăn mày. Ta không phải. Muội muội, ca ca, ngươi tránh ra. Không sao chứ, dám động vào ông đây, đánh cho ta. Đánh mất mạng hết cho ta. 2 mạng người hạ tiện, một mình ta gánh chịu. Đừng đánh muội muội ta. Ông chủ, kẹo này ta mua. Cô nương, kẹo này tặng cho cô nương. Vừa rồi ta thấy cô nương đứng trước sạp hàng rất lâu, khiến ta nhớ đến muội muội nhỏ ở nhà. Trước kia cũng như vậy, lúc muội muội còn nhỏ cũng thích ăn. Huynh cũng có một muội muội sao? Chỉ là năm ngoái đã qua đời vì bệnh. Nói ra thì năm đó muội ấy cũng rất thích loại kẹo này. Huynh là một người ca ca tốt. Muội ấy chỉ mới rời đi 1 năm ngắn ngủi, ta đã gần như quên mất muội ấy rồi. Nếu muội muội ở dưới suối vàng có biết, nhất định sẽ oán hận ta. Người ca ca này dễ dàng quên muội ấy như vậy, chỉ lo cho bản thân vui vẻ. Người thân đã khuất sẽ oán hận ta. Cô nương, cô nương, không sao, ta chỉ là nhớ tới huynh trưởng. Cô cũng có ca ca sao? Hắn đối với ta cũng rất tốt. Vậy là cô nương thật sự may mắn. Giống như ta, chỉ là gặp cô nương một lần, liền muốn đem những thứ tốt đẹp nhất thiên hạ đều đưa đến trước mặt cô. Công tử quá lời rồi. Cô nương, ta không có ý mạo phạm, chỉ là có chút không kiềm chế được. Ta hiểu. Huynh chỉ là xem ta như muội muội thôi. Không, cô nương, cô không nên là bất cứ ai cả. Kẹo này tặng cho cô. Cảm ơn. Cô nương, cô tên gì vậy? Ta còn có thể gặp lại cô không? Cho dù cô nương không muốn nói cho ta biết, ta sẽ luôn ở đây chờ cô. Ta còn muốn gặp lại cô. Điện hạ, vị Minh cô nương này e rằng không dễ tiếp cận đâu. Vội gì chứ? Chẳng phải nàng ta đã nhận kẹo rồi sao? Đi. Cô nương, cuối cùng cũng đợi được cô rồi. Ta cũng không biết cô nương thích gì, liền mỗi ngày đến mua cái kẹo thỏ này làm quà tặng. Mỗi ngày
Đúng. Ta cũng không biết cô nương khi nào sẽ đến, liền ngày ngày ở đây chờ đợi. Huynh không cần phải như vậy. Ta cũng không có đồng ý với huynh. Lỡ như ta không đến thì sao? Ta không biết cô có đến hay không, nhưng ta đã hứa với cô, ta nhất định sẽ ở chỗ này chờ đợi. Thì nhất định phải làm được. Cô nương một ngày không đến, ta liền đợi một ngày. Một năm không đến, ta liền đợi một năm. Ta không phải muốn chấp nhận huynh, ta chỉ là lo lắng huynh vẫn luôn nhớ đến ta, cho nên muốn khuyên huynh trở về. Vậy chứng tỏ cô nương hiểu ta, là tri kỷ của ta. Ngày mai ta vẫn sẽ đến. Ta sẽ không đến đâu. Vậy ta liền đợi cô nương thêm 7 ngày nữa. Điện hạ, hôm nay người có hứng thú thật. Sao không gọi cả thần thiếp vậy? Điện hạ, Lâm gia ta bất chấp mọi giá để ủng hộ ngài. Nhiều năm như vậy, vì ngài ở triều đình dẹp yên bao nhiêu chướng ngại, mới có thể đưa ngài lên đến vị trí như ngày hôm nay. Thật sự là chỉ vì một con tiện tỳ mà làm nhục ta như vậy sao? Thay ta chuyển lời cho Lâm thượng thư. Gió chiều nào che chiều ấy vốn là chuyện tốt, nhưng cũng phải xem thứ mình trung thành là người hay là sói. Ta bây giờ còn sống, hắn đương nhiên sẽ nói những lời này. Đến ngày ta thật sự bị lật đổ, ai mà biết được hắn sẽ có phải là Minh Phong tiếp theo hay không? Điện hạ, có nên nói thân phận nhị hoàng tử cho Minh cô nương biết không? Không cần để ý đến nàng ta. Nguyệt Nhi bây giờ sẽ không tin bất kỳ ai. Nàng ấy chỉ cần sự giúp đỡ để rửa sạch mối huyết án của Minh gia. Nếu như để nàng ấy biết thân phận của Trường Sinh, e rằng ta lo rằng nàng ấy sẽ chọn Trường Sinh mà không phải ta. Điện hạ, người uống rượu rồi. Điện hạ, xin người tự trọng. Nguyệt Nhi, chúng ta quen nhau bao lâu rồi? Từ khi điện hạ phân phó Lý Công Công cứu ta và ca ca, vừa tròn 3 năm. Chỉ là 3 năm thôi sao? Nguyệt Nhi, nàng tự nói không muốn quên quá khứ, bây giờ nàng lại nhẫn tâm xóa bỏ quá khứ của chúng ta rồi. Lời điện hạ nói ta nghe không hiểu. Nguyệt Nhi, thế gian kỳ chân dị bảo rất nhiều. Nàng nghĩ ta vì sao lại chọn quốc bảo của Nhung Địch quốc để tặng cho nàng? Mối thù của bá phụ Minh, không chỉ mình nàng không quên, ta cũng không quên. Ta biết những năm này nàng oán hận ta, rõ ràng đã hứa, đã nói sẽ bảo toàn Minh gia. Nô tỳ không dám oán hận điện hạ. Ta nói lại lần nữa, ta không muốn nghe từ miệng nàng 2 chữ nô tỳ. Nhưng Minh Nguyệt chỉ là con gái của tội thân, làm nô tỳ đến bên cạnh ngài, làm bất cứ chuyện gì cho ngài để báo đáp.
Ngài cho ta quyền lực, tìm ra chân tướng năm xưa, lấy mạng những kẻ hãm hại tất cả người của Minh gia. Nguyệt Nhi cuối cùng cũng nói ra lời trong lòng rồi. Trong mắt nàng, ta chẳng qua chỉ là hòn đá kê chân cho sự báo thù của nàng. Nô tỳ không dám. Có gì mà không dám. Bất luận là trước kia hay là bây giờ, chỉ cần là điều nàng muốn, ta đều tác thành cho nàng. Đây là quyền lực ta ban cho nàng, cho dù là nàng đâm kiếm vào người ta. Điện hạ, ta sẽ không làm hại ngài đâu. Vì sao? Vì sao sẽ không làm hại ta? Bởi vì trong lòng nàng vẫn còn có ta. Cho dù trong lòng nàng vẫn còn hận ta, cho dù nàng không muốn thừa nhận, trong lòng vẫn còn có ta. Có phải không? Không. Bởi vì ngài đã cứu huynh trưởng của ta, cho nên ta tuyệt đối không thể làm hại ngài. Ta còn có một câu hỏi. Nàng sẽ phản bội ta sao? Có thể hầu hạ điện hạ là vinh hạnh của nô tỳ. Tốt. Minh Nguyệt, vậy ta nói cho nàng biết, năm đó Minh gia bị diệt là vì ta. Khi đó còn non nớt, gốc rễ không vững. Để có thể bảo toàn cho nàng và Minh Y, ta đã dốc hết toàn lực, chứ không phải là ta không muốn. Nguyệt Nhi, chỉ cần là thứ nàng muốn, ta đều sẽ đưa đến tay nàng. Có lẽ trong mắt nàng, ta là một người vô tình, nhưng ta đã đi từng bước như thế nào. Rồi sẽ có một ngày nàng biết rõ, ta là người kế vị tương lai. Trong thiên hạ này, đâu đâu cũng là đất của vua. Trong cõi bờ này, đâu đâu cũng là tôi tớ của vua. Ta tuyệt đối không cho phép nàng rời xa ta. Ta không phải là hỏi ý kiến nàng. Sau khi ta giúp nàng đạt thành tâm nguyện, ta sẽ đường đường chính chính cưới nàng làm thái tử phi, bề tôi của trụ năm xưa, ai nữ của Minh Phong, Minh Nguyệt. Tiểu Nguyệt, ca ca. Ca ca, muội gặp được một người. Nhìn thấy hắn, muội liền nhớ đến huynh. Chính là ngày hôm đó, chúng ta ở trước miếu Nguyệt lão. Cô nương, cây kẹo này tặng cho cô nương. Ý của muội là bởi vì hắn giống ta, cho nên muội liền không nhịn được muốn thân cận hắn. Nhưng ta vẫn có chút kinh ngạc. Cái gì? Mỗi lần muội từ chối hắn luôn có thể đúng lúc nhắc đến muội muội nhỏ của mình, khiến muội không nỡ từ chối hắn. Thôi vậy, đây có lẽ chính là chiêu trò quen dùng của thiếu niên đang tuổi xuân thì. Có điều, hắn lại có thể biết được muội ôm ấp tâm sự, cũng nhất định có thể biết được muội rất coi trọng hai từ huynh muội. Có lẽ chỉ là trùng hợp. Hắn chưa từng dò hỏi ta, cũng không truy hỏi thân phận của ta. Ta không biết hắn có thể từ trên người ta đạt được cái gì. Hắn không phải thẳng thắn nói rõ muốn có được muội sao? Ca. Thôi. Nhưng mà một câu hắn nói, ta lại rất để ý. Chuyện gì? Tiểu Nguyệt, muội rốt cuộc đang lo lắng cái gì? Thái tử nói, đợi ta đại thù báo xong, hắn sẽ cưới ta. Muội và thái tử điện hạ từ nhỏ đã là thanh mai trúc mã. Năm đó, nếu không phải Minh gia gặp tai họa bất ngờ, muội đã sớm cùng hắn thành hôn rồi. Vậy Tiểu Nguyệt, bây giờ muội nghĩ như thế nào? Năm đó, tin đồn lan ra, ta từng hỏi hắn có tin tưởng phụ thân hay không. Hắn tận miệng nói cho ta biết, hắn sẽ vĩnh viễn tin tưởng Minh gia, vĩnh viễn bảo vệ Minh gia. Nhưng Tiểu Nguyệt, bất luận muội ra quyết định gì, ca ca đều sẽ vô điều kiện đứng về phía muội. Thật sự không được,
ta sẽ dẫn muội rời đi, vĩnh viễn không bao giờ về kinh thành nữa. Kỳ thật, nếu không phải bởi vì thái tử giúp đỡ, chỉ bằng chúng ta cũng khó mà tra ra chân tướng. Nhưng muội vẫn hận hắn, có phải không? Cho nên, dù thái tử có ân với ta, Tiểu Nguyệt, ta thà mất mạng cũng không để muội chịu sự uy hiếp của ân nghĩa này. Huynh không được nói mất mạng. Được, không nói. Hiện giờ, Tu Hành Chỉ đã bị diệt trừ. Tiếp theo chính là Tô Đông Tuyệt. Ngay cả Tu Hành Chỉ, kẻ tham sống sợ mất mạng, đều không nguyện ý tiết lộ kẻ đứng sau là ai, chứng tỏ người này nhất định quyền thế ngập trời, hơn nữa thủ đoạn tàn nhẫn. Đến nỗi Tu Hành Chỉ, dù là mất mạng, cũng càng thêm e sợ hắn. Muốn tra ra lật đổ người này, chúng ta phải mượn nhờ lực lượng của thái tử. Tiểu Nguyệt, muội định làm thế nào? Tìm ra Tô Đông Tuyệt, tìm ra người Tô gia thực sự trung thành. Ảnh các làm quân cờ quan trọng trong tay thánh thượng, nhất định có liên quan tới tất cả tin tức của Tô Đông Tuyệt, ta phải có được. Minh cô nương, Nguyệt Nhi, trong tay cầm cái gì vậy? Nô tỳ đáng tội mất mạng. Ta không phải trách cứ nàng. Đối với người khác mà nói, tự tiện trộm long ngọc của Ảnh Các quả thật là tội mất mạng. Có điều, nếu như nàng muốn, ta sẽ tặng cho nàng. Ta đã nói rồi, nàng nên tin tưởng ta. Vậy, nhưng ta tuyệt đối không cho phép nàng điều tra Tô Đông Tuyệt. Vì sao? Chuyện năm đó của Minh gia tuy có manh mối, nhưng không có chứng cứ xác thực. Nếu như nàng biết, nhất định sẽ đi điều tra. Hiện giờ, ta phải bảo đảm an toàn cho nàng, nhưng mà thù hận của Minh gia còn quan trọng hơn cả tính mạng của ta. Tính mạng của nàng quan trọng hơn. Nguyệt Nhi, nàng có biết không, vật quan trọng như vậy, ta sao có thể dễ dàng để ở thư phòng? Thứ trong tay nàng là giả. Cho ta thêm chút thời gian, ta sẽ điều tra rõ ràng. Điện hạ nên xử trí Minh cô nương như thế nào? Âm thầm quan sát, điều tra một chút đi. Nhưng mà những người đó đã biết Minh cô nương vẫn còn sống. Nếu như còn giấu giếm Minh cô nương, ta sợ nàng ấy tự mình hành động, sẽ rơi vào bẫy đó. Vậy thì để Nhị Nguyệt, Cửu Nguyệt đi theo nàng ấy. Đi đi. Dạ. Quả nhiên là tín vật giả, không thể điều tra ra bất cứ chuyện gì năm đó. Bán hoa đây. Mua một đóa hoa đi. Trường Sinh, Tiểu Nguyệt, bởi vì trong đầu ta toàn nghĩ đến việc làm sao để đối tốt với nàng hơn. Ăn nói khéo léo. Tiểu Nguyệt, ở bên ta nàng có vui không? Tuy rằng ta không biết sau này sẽ xảy ra chuyện gì, ta cũng sẽ giúp nàng giải quyết ổn thỏa, nhưng mà ta hy vọng nàng khi ở bên cạnh ta, nàng sẽ vui vẻ. Đại ca ca, mua hoa cho tỷ tỷ đi. Tiểu muội muội, bây giờ thời gian cũng không còn sớm nữa rồi, đừng để người nhà lo lắng. Tiểu muội muội, ngọc bội này xem như mua hết hoa của muội nhé. Cảm ơn ca ca. Lúc muội muội ta còn sống cũng thích cười như cô ấy, nhưng mà sau này, từ khi muội ấy đi rồi, không còn ai ở bên cạnh ta nữa. Tiểu Nguyệt, sau này sẽ luôn ở bên ta nhé, được không? Ta chỉ có mình nàng,
Nàng cũng chỉ có mình ta. Tim của hai ta sẽ không bao giờ chia lìa nữa. Tiểu Nguyệt, ta cuối cùng cũng đạt được ước nguyện rồi. Nàng đã về rồi. Bái kiến Thái tử điện hạ. Buông tay. Minh Nguyệt, sau khi vào ảnh các, ta cho rằng bình thường nàng ăn mặc giản dị, ngay cả cây châm bích ngọc thất bảo linh lung ta ban cho cũng chưa từng thấy nàng đeo. Sau này ta mới biết, không phải nàng không thích trang điểm, mà là những thứ ta tặng nàng không cần. The film was translated and narrated by M Media. Xin trả hoa lại cho ta. Trả lại cho ta. Nó đã nát rồi. Nếu như nàng muốn, ta sẽ sai người mang đến cho nàng nhiều thứ tốt đẹp hơn. Ta chỉ cần bông hoa đó. Nàng đừng hòng. Truyền lệnh xuống. Ta muốn lấy mạng một người. Điện hạ. Điện hạ, vừa rồi lão nô lỡ lời. Lúc này tuyệt đối không phải là thời cơ tốt nhất để ra tay. Nếu như để thánh thượng biết được, ta không đợi được nữa rồi. Ta muốn hắn mất mạng. Tiểu Nguyệt, đừng mà. Minh Nguyệt. Nhị Nguyệt. Đừng mà. Nhị Nguyệt. Nhị Nguyệt. Minh Nguyệt tỷ. Đi. Hoàn thành nhiệm vụ của thái tử. Đi. Đi. Đi, Minh Nguyệt. Đừng mà. Đừng mà. Đi. Đưa Minh Nguyệt tỷ tỷ đi. Đi. Đi mau. Không kịp nữa rồi. Đi mau, đừng mà. Nhị Nguyệt, đi mau. Đi đi, không. Nhị Nguyệt. Người đâu? Chuyện này chuyển cáo cho phụ hoàng. Vâng, hắn thua chắc rồi. Đến đây. Gần đây không còn quân truy đuổi nữa rồi. Đợi mọi chuyện kết thúc rồi về bẩm báo điện hạ. Minh Nguyệt tỷ tỷ, lúc nãy nếu đổi lại là ta cũng sẽ đỡ đau cho tỷ. Tỷ đối với chúng ta thật sự rất quan trọng. Xin lỗi, ta đã không bảo vệ tốt cho các ngươi. Xin lỗi. Thái tử điện hạ thân là chữ quân, triều đường lại phái thích khách, hành thích nhị hoàng tử giữa phố. Thật là to gan lớn mật, không coi vua cha ra gì. Hành vi này đặt thể diện hoàng gia vào đâu? Đặt quốc pháp vào đâu chứ?
Hoàng thượng, may mắn lần thích sát này không thành công. Nhị hoàng tử điện hạ chinh chiến ở biên quan mấy năm, không biết đã đổ bao nhiêu máu vì dân ta. Chiến sĩ ở biên quan đều nói nhị hoàng tử điện hạ luôn luôn trạch tâm nhân hậu, thương yêu binh sĩ như con. Giờ đây nhị hoàng tử không mất mạng ở biên quan, lại suýt mất mạng dưới tay huynh đệ. Thái tử điện hạ có hành động tàn hại cốt nhục như vậy, thật khiến người ta phẫn nộ. Thái tử điện hạ, mời. Thật là một vị chữ quân tương lai tốt đẹp. Phụ hoàng, chuyện này nhất định có điều kỳ lạ. Thái tử tuyệt đối không thể làm ra chuyện như vậy. Nếu thật sự là do đệ ấy làm, vậy nhất định là do nhi thần chọc giận đệ ấy. Xin phụ hoàng bớt giận, xá tội cho thái tử. Nếu không, nhi thần thà quỳ mãi không đứng dậy. Nhị hoàng tử quả nhiên hiền lương, lại muốn vì kẻ sát hại mình mà xin xỏ tha tội. Nhưng hoàng thượng, hành động này của thái tử điện hạ rõ ràng là muốn khơi mào tranh chấp hoàng thất, làm lung lay quốc bản. Người tuyệt đối không thể bỏ qua cho hắn. Tô thượng thư, thật là chụp cho ta một cái mũ lớn. Chuyện này phụ hoàng còn chưa quyết đoán. Ông đường đường là một thượng thư bộ hình, ở đây ăn nói hồ đồ, chỉ trích ta đường đường là thái tử. Chuyện này, Trường Sinh, con đứng lên trước đi. Dạ, chuyện này còn chưa điều tra rõ ràng, các người đã vội vàng suy đoán ra thể thống gì? Cảnh Hoa, con nói xem, chuyện này có liên quan đến con không? Xin phụ hoàng minh giám. Chấm thật sự ra rồi. Chuyện triều chính này càng ngày càng nhìn không rõ nữa rồi. Cảnh Hoa, kinh Tây đạo chẳng phải có chỗ sơn trang mới của con sao? Khoảng thời gian này con cứ ở đó tự kiểm điểm cho tốt đi. Dạ. Chấm mệt rồi, các người lui xuống đi. Thật là hiếm thấy, lần đầu tiên thấy thái tử cuống cuồng như vậy. Sơn trang Thành Phong. Điện hạ, thuộc hạ làm việc không tốt, xin điện hạ trách phạt. Đứng lên đi. Chuyện này là do ta suy nghĩ không chu toàn, ra lệnh hấp tấp mới khiến Nhị Nguyệt. Ta sẽ sai người đem thi thể của Nhị Nguyệt từ bãi Tha Ma về, an táng tử tế. Tạ điện hạ. Nhị Nguyệt qua đời, cả tiểu đội chỉ còn lại ngươi và Minh Nguyệt. Trước kia đều là Nhị Nguyệt chăm sóc ngươi, từ nay về sau ngươi cũng nên tự gánh vác một mình rồi. Tạ điện hạ. Thuộc hạ nhất định không phụ sứ mệnh. Ngươi lùi xuống đi. Minh Nguyệt, nàng ở lại nói chuyện với ta. Đứng lên đi. Nguyệt Nhi, ta biết nàng xem Nhị Nguyệt như người thân, cô ấy đột ngột qua đời không dễ chịu. Không, tất cả đều là lỗi của ta. Nàng nói gì? Nếu không phải ta không kịp thời ra tay, nhiệm vụ đã không thất bại, Nhị Nguyệt đã không mất mạng. Nhiệm vụ lần này ta rõ ràng đã bảo Cửu Nguyệt chịu trách nhiệm ám sát, nàng và Nhị Nguyệt từ bên cạnh ứng phó. Tại sao người cuối cùng ra tay lại là nàng? Bởi vì ta một lòng muốn hoàn thành nhiệm vụ mà ngài giao phó, mà trong tình thế hiểm nghèo, Cửu Nguyệt thất thủ,
Chỉ có ta là thích hợp nhất để làm thích khách. Điện hạ, ngài phái Nhị Nguyệt và Cửu Nguyệt giám sát ta, đúng không? Nàng nói đúng, nhưng Nhị Nguyệt Cửu Nguyệt vì nàng mà cam tâm làm trái, không hề báo cáo với ta bất cứ chuyện gì về nàng. Bởi vì bọn họ đã nói với ta vào ảnh gác rồi, chúng ta chính là người một nhà. Nhưng điện hạ, ngài đột nhiên hạ lệnh ám sát Nhị hoàng tử, có phải là đã biết Trường Sinh đã gặp mặt ta, còn có ý với ta, cho nên ngài muốn cho dù ta không tự tay lấy mạng hắn, cũng phải để ta tham gia vào. Đúng, một trong những nguyên nhân của nhiệm vụ này chính là vì ta. Ta đố kỵ, nhưng ta đã không ra tay. Chính là vì tham gia vào nhiệm vụ này, Nhị Nguyệt mới mất mạng. Điện hạ, ta và ngài đều là hung thủ hại Nhị Nguyệt. Trường Sinh đích thân nói với ta, hắn nguyện ý từ bỏ tranh đoạt. Cho dù như vậy, ngài vẫn muốn lấy mạng hắn sao? Nguyệt Nhi, quan hệ giữa nàng và hắn quả nhiên tốt đến mức vượt quá dự liệu của ta. Không những không ra tay với hắn, còn gọi tên hắn. Ta chỉ là muốn biết, ngài vẫn muốn lấy mạng hắn sao? Nguyệt Nhi, từ sau khi Minh ra diệt môn, nàng chưa từng gọi tên của ta. Ta muốn biết có phải ngài vẫn muốn lấy mạng hắn không? Phải, hắn nhất định phải mất mạng. Dù cho hắn đối với hoàng vị không hề có ý niệm gì. Nguyệt Nhi, ta không chỉ một lần nói bảo nàng tin tưởng ta, nhưng mà nàng chưa từng đem lời hứa của ta để vào trong lòng. Hiện giờ ngay cả hắn nói không muốn tranh đoạt hoàng vị, những lời như vậy nàng đều tin tưởng không nghi ngờ. Phải, ta tin hắn. Được. Người đâu? Trước khi mọi chuyện kết thúc, ta không cho phép Minh Nguyệt bước ra khỏi cửa phòng nửa bước. Dạ. Tiểu Nguyệt, người đâu? Cầm miệng. Lui xuống, điện hạ. Nhưng người này hành tung mờ ám, ta láo xược. Tiểu Nguyệt là khách ta mời đến. Từ nay về sau, trong phủ trên dưới, thấy nàng như thấy ta. Dạ. Tiểu Nguyệt, bên ngoài lạnh, vào trong nói chuyện. Ta là trốn ra ngoài. Ta có một câu muốn nhắn với huynh. Huynh phải nhanh chóng rời khỏi kinh thành, càng nhanh càng tốt. Từ nay về sau đừng quay lại nữa. Ta nói thật đó, huynh cười gì chứ? Ta chỉ là không hiểu vì sao nàng lại muốn ta rời đi. Chẳng phải huynh đã biết rồi sao? Ta là do thái tử phái đến để ám sát huynh. Hắn muốn mạng của huynh, còn ở lại đây làm gì? Đây không phải là chuyện ta muốn trốn là có thể trốn được. Thái tử muốn lấy mạng ta, dù trốn đến chân trời góc biển, ta cũng khó thoát khỏi. Chỉ cần đủ xa, luôn có nơi hắn không với tới được. Bắc Cương quốc rộng lớn như vậy, huynh tìm một nơi không ai nhận ra huynh là một công tử giàu có vui vẻ. Trường Sinh, huynh phải sống tiếp. Đây là nguyện vọng của ta. Thật ra ta đã chuẩn bị tốt để bị thái tử lấy mạng rồi. Cái gì? Nhưng huynh đã nói từ nay về sau huynh ở bên ta, ta ở bên huynh mà. Ta là muốn mãi mãi ở bên nàng. Tiểu Nguyệt, một khi thái tử nắm quyền,
Kết cục chờ đợi ta chỉ có mất mạng. Nhưng huynh và thái tử cũng là huynh đệ ruột thịt. Sao hắn có thể nhẫn tâm? Hắn nhẫn tâm. Những năm này, ta và thái tử luôn sinh lòng hiềm khích. Ta luôn nơm nớp lo sợ, run rẩy, chỉ chờ đến một ngày không thể dung ta, đoạt mạng ta. Nhưng lần này hồi kinh ta gặp được nàng. Nàng giống như là trời xanh ban cho ta món quà. Tiểu Nguyệt, ta mất mạng cũng không hối tiếc. Nhưng nàng là người của thái tử. Một khi bị biết đã đến chỗ ta, nàng nhất định sẽ chịu nhiều trách phạt. Mau rời đi. Không thể mất mạng. Ta muốn chàng sống. Điện hạ, đây là con gái của Minh gia. Cô ta còn sống. Đương nhiên cô ta còn sống. Huynh đệ tốt của ta rất yêu cô ta. Sao có thể nỡ để cô ta mất mạng? Lẽ nào điện hạ đã có diệu kế? Đúng vậy. Cô ta đã có tình cảm với ta, với huynh đệ tốt của ta, đã sinh hiềm khích. Còn thiếu bước cuối cùng. Rất nhanh thôi, cô ta sẽ tự nguyện để ta mà điều khiển. Vậy thì thật là tin vui lớn. Thần xin chúc mừng nhị hoàng tử điện hạ trước. Nhị hoàng tử. Thần Tô Đông Tuyệt bái kiến hoàng thượng. Ngô hoàng vạn tuế vạn tuế. Vạn vạn tuế. Tốt. Tô Khanh, mau đứng lên. Tạ hoàng thượng. Ái Khanh trung thành với trẫm như vậy. Vậy có thể vì trẫm, vì người đàn bà đó, chuẩn bị một phần đại lễ. Đại lễ? Đúng vậy. Một phần đại lễ có thể khiến nàng ta hoàn toàn nghe theo trẫm. Vâng, chuyện này không vội. Tô Khanh, thay trẫm soạn thảo một bản văn thư hợp tác với quốc chủ Nhung Địch quốc. Mau mau. Mau. Thái tử dụ chỉ, Tô phủ mưu nghịch, tội không thể tha. Toàn phủ trên dưới không chừa một ai. Vâng. Không có. Sao lại không có? Cái này cũng không có. Cái này. Tô Đông Tuyệt, ngươi cũng có ngày hôm nay. Ngày xưa ngươi vu khống cha ta, thông đồng với địch phản quốc. Hôm nay điện hạ đã chặn được thư tử thông đồng với địch của ngươi. Kẻ phản quốc bộ chủ không phải cha ta, là ngươi. Không thể nào. Thư tử ở trong tay ta. Thư tử đáng lẽ phải ở trong tay ta. Là ai? Là ai lấy đi? Rốt cuộc là ai? Ai lấy thư tử không quan trọng. Muốn người không biết, trừ khi mình đừng làm. Tô Đông Tuyệt, người tốt nhất nói ra hung thủ thật sự đứng sau là ai. Nếu không, ta muốn mạng của ngươi. Người sai khiến ta là... Không có ai sai khiến ta. Ngươi không thể lấy mạng ta. Hắn sẽ cứu ta. Hắn nhất định sẽ cứu ta. Vậy sao? Nhưng mệnh lệnh ta nhận được là lấy mạng không tha. Nếu hắn thật lòng cứu ngươi, sao ngươi lại rơi vào tay ta? Nói, người đó rốt cuộc là ai? Nói, rốt cuộc là ai? Ta nói. Nói, người mau nói. Điện hạ. Điện hạ nào? Nói gì?
Đừng lấy mạng ta. Đừng lấy mạng ta. Tiểu thư thiếu gia, chạy mau. Còn chờ gì nữa, chạy đi. Minh Nguyệt tỷ, tỷ không sao chứ? Rốt cuộc ngươi là ai? Nói. Là ta, Kiểu Nguyệt. Minh Nguyệt, rốt cuộc tỷ muốn thế nào? Lúc đích sát nhị hoàng tử, tỷ không ra tay, hại nhị Nguyệt mất mạng. Bây giờ lại muốn đến lấy mạng ta. Rốt cuộc là vì sao? Hại tất cả chúng ta mất mạng, ngươi mới vui lòng sao? Ngươi quên hết rồi sao? Minh Nguyệt, Minh Nguyệt. Nguyệt Nhi, đừng mà. Không sao rồi, không sao rồi. Kiểu Nguyệt, Kiểu Nguyệt hắn. Ta đã đem chuyện nói cho Kiểu Nguyệt. Hắn sẽ không trách nàng đâu. Bây giờ rất an toàn. Rất an toàn. Ta biết. Nàng thấy được chính mình trước đây. Không sao đâu. Tiểu cô nương nhà họ Tô kia, cô ấy cũng rất an toàn. Nô tỳ không dám. Ta đã nói rồi, không cho phép tự xưng là nô tỳ. Nguyệt Nhi, không sao đâu. Giờ đây đại thù đã báo. Cha con Tô gia đã bị tiêu diệt rồi. Nàng cho ta chút thời gian, ta sẽ chứng minh Minh thượng thư năm xưa vô tội, trả lại sự trong sạch cho ông ấy. Kẻ thù của ta vẫn chưa mất mạng. Nàng nói gì? Kẻ thù của ta vẫn còn. Cha con Tô Đông Tuyệt liều mạng muốn bảo vệ hắn. Hắn vẫn còn sống. Điện hạ, cho ta Long Ngọc đi. Ta nhất định phải điều tra rõ sự thật năm xưa, dù là không có chứng cứ. Ngài nói cho ta biết, hắn rốt cuộc là ai? Nàng sẽ không tin đâu, ta sẽ tin. Người đó chính là Trường Sinh. Nguyệt Nhi, ta biết ngay mà. Nàng sẽ không tin đâu. Hắn với nàng chỉ có vài lần gặp mặt. Ta và nàng từ nhỏ đã lớn lên cùng nhau. Nếu không phải Minh thượng thư gặp chuyện, nàng đã sớm trở thành thê tử của ta rồi. Ta vì nàng trải đường, để nàng có thể tự tay trừ khử cha con Tô gia. Nguyệt Nhi, nàng thật sự rất tàn nhẫn. Điện hạ, cho ta Long Ngọc. Ta sẽ không cho nàng đâu. Lâm Thị, cút ra ngoài.
Nguyệt Nhi. Nguyệt Nhi, nàng đây là làm gì vậy? Nàng vì Trường Sinh mà làm đến mức này. Ta không phải vì hắn. Vậy nàng là? Ta là vì chính ta. Điện hạ, chàng không phải muốn trở về như trước kia sao? Vậy thì chàng chiếm lấy ta đi. Tiểu thư thiếu gia, chạy mau. Nguyệt Nhi, nàng làm sao vậy? Nguyệt Nhi, Nguyệt Nhi, Nguyệt Nhi, Nguyệt Nhi, Nguyệt Nhi. Minh Nguyệt. Đốt rồi. Tại sao? Ai làm? Trường Sinh có lẽ sẽ gạt ta, Thái tử có lẽ sẽ gạt ta, nhưng trên đời này không ai dám làm giả văn thư mà giao cho Thánh thượng duyệt cả. Dù là không có tư liệu điều tra của Tô Đông Tuyệt, chỉ cần biết năm xưa rốt cuộc là ai đã hạ mệnh lệnh tàn sát Minh thị nhất tộc. Minh gia bất trung. Ý đồ mưu phản. Ra lệnh tịch thu gia sản, chu diệt cả nhà. Thần ẩn môn được phép bắt giữ. Ảnh thác lập tức hành động. Nói, người mau nói. Điện hạ. Cái gì điện hạ? Nói. Ta sẽ không cho phép nàng điều tra Tô Đông Tuyệt. Ta đã chuẩn bị tốt cho việc bị thái tử lấy mạng rồi. Thái tử. Vậy mà là ngươi. Điện hạ, Minh cô nương đến rồi. Tiểu Nguyệt, nàng làm sao vậy? Ai chọc nàng khóc vậy? Trường Sinh, ta muốn cùng chàng thương lượng một chuyện. Lẽ nào là trốn tránh thái tử truy sát? Vô dụng thôi. Hắn thật sự muốn lấy mạng ta, cho dù trốn đến chân trời góc bể, ta cũng không trốn thoát được. Ta sẽ không để chàng trốn nữa. Cái gì? Chẳng phải chàng đã hỏi ta
Vì sao lại khóc sao? Bởi vì ta đã tìm được người lấy mạng cha ta. Hắn là ai? Là thái tử. Chuyện này, thái tử, sao lại như vậy? Năm đó ta chỉ nghe nói là Minh gia tạo phản, là phụ hoàng hạ lệnh. Sao lại thế này? Chuyện này là không thể chối cãi. Ta đã xem văn thư của thần ẩn môn, tìm được hồ sơ vụ án năm đó. Tuy rằng phần lớn đã bị đốt hủy, nhưng vẫn thấy thần ẩn môn lúc đó phê chuẩn bắt giữ hành động đồ sát Minh gia, mà người chấp hành chính là người nắm quyền ảnh các. Thái tử. Không ngờ lại là thái tử. Minh thượng thư một lòng vì nước, giang sơn xã tắc, bậc hiền thần như vậy, không ngờ cuối cùng lại trở thành quân cờ bị vứt bỏ của thái tử. Đúng rồi, Nguyệt Nhi. Vậy nàng định làm gì? Ta muốn báo thù. Thánh thượng cần một người nắm quyền mạnh nhất, tiếp quản Giang Sơn. Nếu như chàng và thái tử chỉ có thể sống một người, vậy tại sao người đó không thể là chàng? Ta không được. Ta không có thủ đoạn của thái tử, nhưng chàng có một trái tim nhân hậu hiền minh. Trường Sinh, ta tin rằng chàng nhất định sẽ là một vị hoàng đế yêu dân như con. Đại phu, chân của ca ca ta còn cứu được không? Minh công tử, năm đó vết thương quá nặng, lại không thể kịp thời lấy mảnh xương vỡ ra, dẫn đến tàn tật chân trái. Nhưng ta có tự tin, chỉ cần Minh công tử theo phương thuốc của ta điều trị, trong vòng 3 tháng này, không nói đến chân này hoàn hảo như lúc ban đầu, ít nhất sinh hoạt đi lại hàng ngày vẫn là không thành vấn đề. Ý ngươi là ta vẫn còn cơ hội có thể đứng lên sao? Đương nhiên rồi. Đa tạ thần y, xin thần y kê đơn. Ta đi lấy thuốc ngay đây. Không vội, để ta tự mình về lấy thuốc, lát nữa sẽ đưa đến phủ sau. Vậy Minh công tử, xin cáo từ. Ta tiễn ngài ra. Quả nhiên là vẫn còn cứu được. Thái tử hắn, thái tử làm sao? Không có gì. Ca ca, huynh không cần lo lắng, mọi chuyện rồi sẽ tốt thôi. Nguyệt Nhi. Nhưng mà ta cảm thấy chuyện này vẫn là rất kỳ lạ. Năm đó thái tử tìm khắp danh y cũng không thể chữa khỏi chân của ta. Bây giờ nhị hoàng tử dẫn người đến, lại nói chân của ta là vì năm đó không kịp thời lấy ra mảnh xương vỡ nên mới bị tàn tật. Ca, huynh không cần lo lắng. Cho dù là thù của huynh hay là thù của cha mẹ, ta nhất định sẽ giúp huynh thanh toán sạch sẽ. Trước đó ta sẽ đem huynh giao phó cho nhị hoàng tử Tiểu Nguyệt. Muội rất tin tưởng hắn. Nhưng mà ca, hắn là người mà muội đã chọn. Hắn đối xử với muội có tốt không? Hắn đối với muội rất tốt. Hơn nữa hắn còn nói với muội, từ nay về sau muội sẽ ở bên hắn. Hắn ở bên muội. Tiểu Nguyệt, nếu muội đã là người hắn chọn, vì sao muội vẫn cau mày không vui vậy? Thật ra ca ca nằm mơ cũng muốn rửa oan cho cha. Nhưng mà ta, bao gồm cả cha mẹ ở trên trời có linh thiêng, đều hy vọng muội sau này có thể một đời thuận lợi, an khang vui vẻ. Báo được lại thù ta mới vui vẻ. Đã như vậy, hết thảy đều nghe Tiểu Nguyệt. Chuyện đưa ta rời đi còn cần phải bẩm báo thái tử điện hạ. Hắn còn có người khác phải đối phó, sẽ không có ai chú ý tới huynh đâu. Điện hạ, ở đây ngoài nhị hoàng tử ra không có ai khác. Thái tử điện hạ, ngài đây hùng hùng hổ hổ mang theo hộ vệ ảnh các này đến đây, rốt cuộc là vì cái gì vậy? Ngươi vẫn nên suy nghĩ kỹ.
làm sao giải thích phong thư này đi. Thái tử điện hạ, ngài đây là muốn khép ta vào tội thông đồng với địch phản quốc sao? Năm đó Minh thượng thư thông đồng với địch. Mấy ngày trước Tô thượng thư cũng thông đồng với địch phản quốc. Ta muốn hỏi thái tử, kẻ thông đồng với địch phản quốc này rốt cuộc là ai? Bức thư này lại vì sao vừa tìm liền có thể tìm ra được? Lời này của ngươi là có ý gì? Thái tử điện hạ tự nhiên biết có ý gì. Trong lòng đã rõ. Tạm không bàn đến Tô Minh nhị vị thượng thư. Ngoài phong thư này ra, ngươi mượn thuyền khách của Tô gia vận chuyển 3.000 người nhung địch, tự ý chế tạo binh giáp đưa vào kho phủ vương. Là ta oan uổng cho ngươi sao? Chính là như vậy. Báo điện hạ, hoàng thành truyền đến tin tức, trong cung xảy ra một cuộc nổi loạn quy mô lớn. Quân phản loạn dương cao lá cờ của thái tử Cửu Nguyệt, lĩnh hổ phù, đến kinh Tây Đạo, hổ đầu doanh, thỉnh dương tướng quân hộ thành, tiêu diệt phản tặc. Ta không biết hắn ta khi nào chiêu mộ một đội quân tư nhân, nhưng ta quyết không cho phép bôi nhọ thanh danh của ta. Dạ. Nếu như đội quân tư nhân này cầm trong tay ấn riêng của thái tử điện hạ thì sao? Ngươi nói gì? Phải cảm ơn người chị dâu tốt của ta. Là nàng, không phải ta. Là hắn. Là hắn nói chỉ cần giúp hắn trộm hổ phù sẽ giữ lại mạng cho chàng, còn lấy mạng cả người đàn bà Minh Nguyệt kia. Tất cả những điều này thần thiếp là vì ngài. Thái tử điện hạ, Lâm gia tiểu thư, ta và nàng một tờ hôn ước đạt thành giao dịch. Lâm thượng thư điện hạ, không phải ta, ngài nhất định phải tin ta. Nếu biết cô ngu xuẩn như vậy tự hủy Trương Thành, không phải ta. Ngài phải tin ta. Theo tính khí của hắn, bạo liệt như hắn sẽ tự tay đánh lấy mạng cô để hạ cơn giận. Ngươi còn âm mưu gì? Nói đi. Không phải ta. Vì sao ngài không tin ta? Âm mưu? Ta có thể có âm mưu gì? Chẳng qua là thái tử thông đồng với địch phản quốc, kế hoạch lấy mạng em đoạt ngôi. Tội danh này là dành cho ngươi đó. Còn ta, khi bình định phản loạn, đến hoàng cung phát hiện phụ hoàng đã mất mạng dưới đao của phản tặc rồi. Người đâu? Chỉ bằng ngươi muốn lấy mạng ta. Vậy ta phải xem ảnh vệ của thái tử điện hạ này gánh cho ngài bao nhiêu đợt tên. Thái tử, cẩn thận. Ta thật sự không hại ngài. Ta chỉ hy vọng ngài tin ta một lần. Chỉ một lần thôi. Ta thật sự là không có tổn thương ngài. Ta chưa từng nghĩ đến việc tổn thương ngài. Ta chỉ là Thái tử phi. Thái tử phi. Thái tử phi. Thái tử điện hạ, phụ hoàng luôn nói ngài là người con ưu tú nhất của ông, nhưng rất tiếc
người con ưu tú nhất của ông. Rất nhanh thôi, sẽ mất mạng ngay trước mặt ta. Ngươi mới là người cần được bảo vệ. Ta nắm giữ ảnh các. Trong ảnh các, hàng ngàn loại huấn luyện hà khắc ta đều đã vượt qua. Bảo người của ngươi lui ra, nếu không ta tự tay lấy mạng ngươi. Không được lui xuống. Ta ngược lại muốn xem ngươi có dám lấy mạng ta không. Dừng tay, đều lui xuống. Kiểu Nguyệt, có phát tín hiệu để Minh Nguyệt đến đây chi viện. Vâng. Đại nhân, tín hiệu đã đến, có nên hành động không? Kiểu Nguyệt, chờ một chút. Ngươi mang theo hộ phù, thống lĩnh hổ đầu xanh tiến về trong cung, cùng cấm vệ quân trong cung, trong ứng ngoại hợp, tru sát phản tặc, đảm bảo phụ hoàng không việc gì. Chờ một chút, đồng thời nói cho phụ hoàng biết ta sẽ mang nghịch tặc này đến trong cung. Về phần những người mất mạng này, xem ra ta lại thua rồi. Giữa ngươi và ta không có chuyện thắng thua. Ngươi không xứng làm thái tử, bởi vì ngươi vô năng, bởi vì ngươi ngu xuẩn. Tô Hạ nhị vị thượng thư liên thủ nâng đỡ ngươi, ngươi lại bị một tờ điều lệnh của ta đuổi ra khỏi cửa ải. Ngươi bỏ cả mặt mũi cùng quốc chủ nhưng địch quốc âm thầm cấu kết lấy mạng ta. Ngươi sai là sai ở chỗ an bài đầy sơ hở, kém cỏi hơn người thì đáng mất mạng, cùng đường mặt lộ thì đáng thua. Hiểu không, đệ đệ tốt của ta? Vì sao ngươi ở một việc lại thua cái tên ngốc ta chứ? Thái tử điện hạ, ta không chuẩn bị tranh giành với ngài. Ngài tha cho ta, niệm tình tình nghĩa huynh đệ. Tha cho ta, tha cho ta. Không thể, ngươi nhất định phải mất mạng. Điện hạ. Kiểu Nguyệt, chuyện ở đây giao cho Minh Nguyệt. Ngươi lui xuống trước đi. Vâng. Minh Nguyệt, nàng rốt cuộc chàng bị thương rồi. Minh Nguyệt, chuyện này xong rồi. Ta cuối cùng cũng có thể nói cho nàng biết. Thật ra ta vẫn luôn cảm thấy chúng ta sẽ đi đến bước này. Điện hạ. Lui xuống, không được làm tổn thương nàng ấy. Vì sao phải đỡ cho ta? Minh Nguyệt, nàng thích hắn đến vậy sao? Vì sao đỡ đau cho ta? Vì sao? Ta đã hứa với nàng rồi, phải bảo vệ nàng. Cho dù nàng mau đi đi, viện binh sắp đến rồi. Nàng mau đi đi. Điện hạ. Ảnh vệ Kiểu Nguyệt
đã thống lĩnh hơn 100 kỵ binh hổ đầu doanh áp sát, chậm thêm một bước nữa là không đi được đâu. Cho dù ta có lỗi với nàng, mau đi đi, mang theo nàng ấy. Tiểu Nguyệt, hiện giờ cái tên tiểu nhân đê tiện lấy mạng cả nhà nàng, lấy mạng cha mẹ nàng, hắn sắp mất mạng rồi. Nàng đã báo được đại thù rồi. Theo ta rời khỏi đây. Ca ca của nàng vẫn còn ở nhà, đang chờ nàng đó. Đi theo ta. Cho dù ta xin lỗi. Vân khởi năm thứ 24, thái tử cấu kết ngoại tộc, bức cung tạo phản, việc bại lộ, băng hà tại Đông Cung. Chẳng bao lâu sau, tiên đế bị thích khách do thái tử nuôi sát hại. Nhị hoàng tử ôn lương cung kính, hiếu nghĩa trung tín, được triều thần ủng hộ, bèn đăng cơ xưng đế, đổi quốc hiệu Trung Hiếu Nguyên Niên. Không tệ, bệ hạ. Viết như vậy được chứ? Ái khanh thật hiểu lòng trẫm. Bệ hạ, vậy Minh thượng thư, đứa con gái yêu của hắn, Minh Nguyệt cô nương, có nên mời nàng ấy phong làm Đông Cung nương nương không? Nàng ấy. Bệ hạ, Minh Nguyệt cô nương cầu kiến. Vâng. Thuộc hạ bái kiến bệ hạ. Tiểu Nguyệt, giữa ta và nàng không cần những lễ nghi phù phiếm này. Nàng cũng không cần gọi ta là bệ hạ. Chúng ta vẫn như trước kia. Trường Sinh, ta biết ta không nên nhớ đến sự ra đi của thái tử, nhưng hắn, ta hiểu. Tiểu Nguyệt, cho dù hắn có ngàn vạn điều không phải, nhưng hắn đích thực đã từ dưới đao của thị vệ cứu nàng. Ta cũng sẽ vĩnh viễn cảm tạ hắn. Vậy vì sao bệ hạ lại muốn ta mặc Kỳ Lân phục đến gặp người? Thái tử đã mất mạng, trẫm biết nàng quyến luyến Ảnh Các, thế là đích thân hạ chỉ phong nàng làm tân nhiệm các chủ Ảnh Các. Nàng đương nhiên phải mặc bộ Kỳ Lân phục này. Ảnh vệ còn lại này, trẫm sẽ đích thân chọn lựa huấn luyện, bù đắp chỗ trống của Ảnh Các. Tiểu Nguyệt, ta biết thứ nàng để tâm là người của Ảnh Các, chứ không phải chức vị. Mà làm như vậy chỉ là vì muốn nàng dễ chịu hơn thôi. Cảm ơn. Về phần Cửu Nguyệt, trẫm đã phái người đích thân đi tìm hắn và dặn dò rồi, dù thế nào đi nữa phải bảo toàn tính mạng hắn. Không cần đâu. E là dù tìm được Cửu Nguyệt, hắn cũng chưa chắc chịu gặp ta. Còn ta cũng không cần gặp hắn. Tiểu Nguyệt, vậy đợi khi mọi chuyện xong xuôi, gả cho ta nhé. Trẫm sẽ cho nàng trở thành hoàng hậu của ta. Báo. Bệ hạ, Nhung Địch quốc chủ đích thân dẫn đại quân quấy nhiễu biên cương, tình huống khẩn cấp, xin bệ hạ mau chóng quyết định. Cái gì? Trường Sinh, đừng hoảng. Không ngờ trẫm vừa mới lên ngôi đã gặp phải nội ưu ngoại hoạn. Nếu ta đích thân ngự giá thân chinh thì mấy nước Nhung Địch nhỏ bé này không đáng lo ngại, nhưng trong triều đình hiện giờ các thế lực dục dịch giáp tâm, trẫm không kham nổi. Ta đi thay chàng. Nguyệt Nhi, trẫm sao có thể để nàng thân chinh mạo hiểm chứ? Thôi vậy, truyền chỉ, trẫm muốn ngự giá thân chinh. Dạ. Trường Sinh, chàng nghe ta nói, quyết định Nhung Địch quốc giấy binh áp sát này đều do một mình quốc chủ quyết. Quốc chủ vừa mất mạng, binh lính còn lại chỉ là đám ô hợp, không đáng lo ngại. Đây đúng là một kế hay. Nhưng ta sao có thể để nàng một mình đi mạo hiểm chứ? Ta thế này đi, trẫm lập tức trọng thưởng chiêu mộ nghĩa sĩ trong quân đi làm việc này. Không ai thích hợp hơn ta đâu. Năm xưa 12 ảnh vệ chuyên phụ trách ám sát, chỉ còn lại ta và Cửu Nguyệt không rõ tung tích. Trường Sinh, vì chàng ta có thể liều cả tính mạng. Tiểu Nguyệt, đừng nói ngốc nghếch, trẫm sẽ luôn ở đây chờ tin tốt của nàng.
đợi nàng bình an trở về. Trẫm sẽ cáo thiên hạ. Nàng chính là người cùng ta nắm tay nhau cai quản thiên hạ. Hoàng hậu. Thịt tối qua ngon thật đấy. Bụng ta đau quá, đợi ta với. Huynh đệ này. Chẳng lẽ không có cách nào có thể nhanh chóng giải quyết thằng nhãi danh ở Bắc Cương đó sao? Ta đã từng nói rồi. Nhị hoàng tử từ nhỏ đã giấu dao trong nụ cười, tâm cơ sâu nặng. Ngươi hợp tác với hắn chẳng khác nào đùa với hổ. Ngươi dốc toàn lực quốc gia giúp hắn đăng cơ xưng đế, đơn giản là một thằng ngốc. Ta bảo ngươi đến không phải để nghe ngươi lải nhải nói mãi không thôi, mà là lập tức nghĩ ra một biện pháp trừng trị thằng nhãi con ở Bắc Cương kia. Sinh tử ta đều là người Bắc Cương. Dù có khinh bỉ nhân phẩm của nhị hoàng tử, cũng tuyệt đối sẽ không vì kẻ địch mà hiến kế làm tổn thương đồng bào của ta. Ta nghe nói Bắc Cương các ngươi có một loại hình phạt. Ta muốn xem thử xem lão già nhà ngươi trước khi bị cắt thành thịt vụn còn có thể cứng miệng như vậy không? Đa tạ nghĩa sĩ cứu giúp. Xin hỏi ngài là? Minh Nguyệt, thái phó. Đã lâu không gặp. Cô là thiên kim của Minh thượng thư sao? Tiểu nha đầu trước kia luôn đi theo bên cạnh thái tử. Phương bá bá, ngài còn nhớ ta sao? Chỉ là năm đó ta nghe nói ngài từ chức thái tử thái phó về quê dưỡng lão. Bây giờ sao ngài lại bị bắt đến đây? Chuyện này nói ra thì dài dòng lắm. Tóm lại là ta đã nhẹ dạ cả tin lão thất phu Tô Đông Tuyệt kia. Hắn lại cấu kết với Nhung địch quốc, giam ta ở đây, muốn ta làm việc cho địch. Thiện ác có báo. Bây giờ Tô phủ đã không còn nữa rồi. Phương bá bá, ta lát nữa sẽ đưa ngài vào thành. Đợi về kinh, ta sẽ nhờ người an bài cho ngài. Tô gia không còn nữa rồi. Tốt. Quá tốt rồi. Đây đều là báo ứng. Thái tử điện hạ, ngài bao năm khổ tâm bản tính, cuối cùng cũng coi như là vì Minh thượng thư báo thù rồi. Ngài nói cái gì? Thái tử điện hạ báo thù cho Minh phủ? Phương bá bá, thái tử báo thù cho Minh phủ là có ý gì? Lẽ nào người lấy mạng cha ta không phải là hắn hãm hại thượng thư Minh? Sao có thể là thái tử điện hạ? Năm đó hoàng thượng nghi kỵ hai nhà Tô Minh, nhị hoàng tử để lấy lòng hoàng thượng liên hợp Tô phủ, nghĩ ra kế sách đánh đổ Minh gia. Thái tử vì vậy mà mất quyền, chỉ có thể ngấm ngầm chủ tính, khổ tâm tính toán để rửa oan cho Minh gia. Hiện giờ Tô gia đã diệt, lẽ nào không phải thái tử điện hạ làm sao? Ngài nói là hung thủ hại mất mạng Minh gia là nhị hoàng tử. Chuyện này sao có thể giả? Nhị hoàng tử bao năm nay lấy Tô gia làm dao, bản thân thì thoái lui về phía sau, khiến cho thái tử tuy biết rõ chân tướng năm xưa, nhưng khổ nỗi không có chứng cứ, càng không có quyền hành, chỉ có thể trơ mắt nhìn nhị hoàng tử ở trong triều làm mưa làm gió. Ta không tin. Năm đó ta tận mắt nhìn thấy người lấy mạng cha ta, trên ngực có một vết bớt hình hoa, giống hệt như trên người thái tử. Người hại mất mạng cha ta
Chắc chắn là hắn. The film Vậy was Minh Nguyệt cô nương, translated and narrated by cô đã từng Media. kéo áo nhị hoàng tử ra chưa? Xem thử ngực của hắn. Thái tử và nhị hoàng tử là song sinh khác trứng. Không chỉ ngực thái tử có vết bớt hình hoa mà cô nói, trên ngực nhị hoàng tử cũng có. Không thể nào. Sao có thể như vậy? Lẽ nào người ta tự tay sát hại là? Không đúng. Còn có văn thư của thần ẩn môn. Lúc đó ta tận mắt nhìn thấy văn thư của thần ẩn môn phê chuẩn đồng ý văn thư diệt môn Minh Phủ. Tuy rằng thần ẩn môn là tiên vương lập ra, nhưng vẫn do thái tử nắm giữ. Người lấy mạng cha ta, sao có thể không phải là hắn? Thái tử điện hạ khi đó một lòng xoay chuyển tình thế, đắc tội với các thế gia trong triều. Các thế gia đó liên hợp lực nâng đỡ nhị hoàng tử, khiến cho thần ẩn môn, người nắm quyền đổi chủ, càng trở thành vật trong tay nhị hoàng tử. Về phần những văn thư cô nói đó, cất giữ ở nơi trước đây chuyên cất giữ văn thư, đều bị nhị hoàng tử dùng một mồi lửa thiêu đốt sạch sẽ. Sao có thể như vậy? Ta không tin. Lão phụ thân là sử quan của Hàn Lâm viện này. Phàm là các văn thư lớn nhỏ của Bắc Cương quốc đều do ta lưu trữ một bản, bảo quản cẩn thận tại lão trạch ở Kinh Giao. Về phần văn thư mà cô nói kia, ta nhớ rõ ràng. Cô nói thần ẩn môn được phép bắt giữ, nếu hành động ngay lập tức thì đóng dấu trên đó là ấn chương của nhị hoàng tử. Sao có thể như vậy? Không ổn rồi. Tiếng sáo xương vừa vang lên, toàn quân bao vây. Chạy mau. Vậy ngài thì sao? Lão già này bị mắc kẹt ở xứ người, được gặp người nước mình đã là hồng ân của trời cao rồi. Minh Nguyệt cô nương, cô mang theo lão già này, chúng ta ai cũng không thoát được đâu. Cô mau đi đi. Ta dù có mất mạng cũng sẽ đưa ngài về kinh. Đứng lại. Đừng chạy. Đừng chạy. Đứng lại. Đừng chạy. Đứng lại. Dừng lại. Đứng lại. Nhanh lên, đuổi theo. Đứng lại. Nhanh. Hắn chạy không xa đâu, đừng chạy. Ở đằng kia. Đứng im, bắt lấy hắn. Nhanh. Tiêu diệt thích khách, báo thù cho quốc chủ. Lên. Thái phó. Minh cô nương, cô hãy để ta lại đi. Nếu như vậy cả hai chúng ta đều không thoát được đâu. Để ta giúp cô cản chân đám man di này. Ta tuyệt đối không. Đừng động. Đây là cung nỗ vệ dưới trướng trưởng sinh. Là ta. Ta là các chủ ảnh thác do hoàng thượng đích thân phong, phụng chỉ của thánh thượng. Quốc chủ Nhung Địch không may bị tập kích, bắt lấy mạng thích khách Minh Nguyệt để an ủi nước bạn hữu. Nước bạn hữu? Khốn kiếp. Nhung Địch cướp đoạt vàng bạc của ta, chiếm thành trì của ta, tàn sát dân ta. Nhị hoàng tử lại dám kết làm huynh đệ với địch, đem đầu nghĩa sĩ hiến cho Nhung Địch. Đặt các chiến sĩ Bắc Cương ta vào đâu? Đặt cư dân Bắc Cương ta vào đâu? Cho nên trường sinh phái ta đi thích sát quốc chủ Nhung Địch thì đã không có ý định để ta sống sót trở về Bắc Cương. Thật là một lũ nói năng bậy bạ. Minh Nguyệt đại nghịch bất đạo, thích sát quốc chủ thì liên quan gì đến thánh thượng? Phương thái phó, ông quay đầu chạy đi, chui vào rừng cây. Ta sẽ cản tất cả mọi người cho ông, mở ra một con đường cho ông. Đến lúc đó ông nhất định phải trở về Bắc Cương. Minh cô nương, cứu anh trai ta ra, nói cho họ biết sự thật. Cứ nói rằng Minh Nguyệt ta lấy mạng thái tử, giúp hôn quân, ngu xuẩn không thể tả, tội ác tày trời, tội không thể tha. Bắn tên. Chạy mau. Minh Nguyệt.
Minh Nguyệt. Chúng ảnh vệ nghe lệnh, bảo vệ Minh Nguyệt, phá vòng vây. Dạ. Minh Nguyệt. Minh Nguyệt. Cuối cùng ngươi cũng tỉnh rồi. Sao ngươi lại ở đây? Câu này ta phải hỏi ngươi mới đúng. Ngươi, vị hoàng hậu này, đến đây làm gì? Hoàng hậu ngươi nói là đang nói ta sao? Ngoài ngươi ra thì còn ai nữa? Nếu không phải vì ngươi muốn trở thành hoàng hậu của tên cầu hoàng đế kia, sao có thể phản bội ảnh cát, phản bội thái tử, thậm chí có phải ngươi rất hận ta không? Cảm thấy ta rất ngu ngốc. Không sai, ngươi chính là người đàn bà ngu ngốc nhất thiên hạ này. Nhưng việc đầu tiên ngươi cần làm bây giờ là dưỡng thương cho tốt. Còn lại, đợi đến khi ngươi xuống địa ngục thì hãy đi nói với thái tử. Ngươi nói đúng. Ta nên vì tất cả những gì mình đã làm chịu tội. Ngươi điên rồi. Yên tâm, ta bây giờ còn chưa muốn mất mạng. Trước khi còn chưa về kinh thanh toán mọi thứ, ta sẽ không mất mạng. Nhưng ta nhất định sẽ trả tất cả những gì mình đã làm. Ngón tay này xem như là tiền lãi giao trước. Dừng tay. Điện hạ. Ngài chưa mất mạng. Nguyệt Nhi, đừng khóc. Điện hạ, tình hình của ngài thế nào? Ta nhớ lúc đó rõ ràng là ngài đã mất mạng rồi. Đó chẳng qua là điện hạ nhà ta giả vờ nín thở mà thôi. Người tốt sẽ được trời giúp. Đợi khi ta chạy đến nơi, vừa kịp cứu ngài ấy. Tốt quá rồi. Ngài còn đau không? Nguyệt Nhi, nàng đang hỏi cái gì vậy? Châm cải ta đâm vào ngài. Nhát dao ngài đỡ cho ta. Nguyệt Nhi, nỗi đau da thịt trong những ngày tháng sau này đều sẽ thuyên giảm. Vết thương nàng gây ra cho ta lần nghiêm trọng nhất không phải ở trên người, mà là ở trong lòng. Ta có thể nhìn xem được không? Ta muốn xác nhận. Tuy rằng nàng đâm rất sâu, nhưng những ngày này đã hoàn toàn lành rồi. Xin lỗi. Nguyệt Nhi. Nguyệt Nhi, nàng vĩnh viễn không cần phải xin lỗi ta. Sự tin tưởng ta dành cho nàng, cho dù có một ngày hóa thành lưỡi dao đâm vào người ta, nhưng chỉ cần là điều nàng muốn, ta đều cam tâm tình nguyện. Đại phu của Trường Sinh nói là vì năm đó ta không chăm sóc Minh Y cẩn thận, mới dẫn đến việc chân của hắn bị tàn phế. Lúc đó ta cũng bị làm cho mê muội đầu óc. Hắn nói gì ta tin đó. Ta thật là quá ngu ngốc. Thật tình mà nói, Minh Nguyệt tỷ thật là ngu đến đáng thương.
đợi ta hồi kinh đón ca ca ra. Món nợ này ta muốn từng chút mà thanh toán sạch sẽ. Minh công tử, việc trị liệu hôm nay đã kết thúc. Giờ này ngày mai ta lại đến để trần trị cho ngài. Đại phu, chẳng phải ngài nói chân của ta trong vòng 3 tháng là có thể chữa khỏi sao? Vì sao đến tận hôm nay mà vẫn không thấy chuyển biến gì? Minh công tử, xin đừng nóng vội. Ta trước đây đã làm tất cả là để điều dưỡng bên trong cho ngài, trừ bỏ bệnh căn của ngài. Cho nên nhìn từ bên ngoài không nhìn ra hiệu quả gì. Nhưng ngài yên tâm, ta hành y mấy chục năm, ta đã hứa chữa khỏi cho ngài thì nhất định sẽ giúp ngài chữa khỏi. Vậy thì ta yên tâm rồi. Khổ cực cho đại phu. Minh công tử, bệ hạ, đây là có ý gì? Áp giải vào thiên lao, thảo dân có tội gì? Minh Nguyệt thích sát quốc chủ Nhung Địch quốc thành công, đây vốn là chuyện đáng mừng. Nhưng nàng ấy lại cấu kết với hắc y nhân, dám làm liều mang đi Phương Thái Phó đang bị giam giữ. Thân phận của hắc y nhân này Minh công tử đừng nói là không biết nhé. Thảo dân cái gì cũng không rõ. Trẫm uổng công đối đãi với Minh gia các ngươi tốt như vậy. Minh Nguyệt thông đồng với địch, Minh y ngươi biết mà không báo, huynh muội các ngươi đều đáng mất mạng. Nhưng hiện giờ Minh công tử ở trong tay ta. Minh Nguyệt dù có bản lĩnh đẩy Minh cũng không làm gì được chứ. Ta thà mất mạng cũng không để ngươi khống chế trở thành gánh nặng của Tiểu Nguyệt. Người đâu? Truyền thái y, mau truyền thái y. Ca. Nguyệt Nhi. Ảnh vệ hồi báo, từ khi Minh Nguyệt tỷ tiến vào Nhung Địch quốc, Tân đế liền phái người giám thị ca ca tỷ. Sau khi quốc chủ Nhung Địch quốc mất mạng, hắn liền muốn bắt ca ca tỷ làm con tin. Chúng ta nhận được tin tức, nhanh chóng lên đường, nhưng vẫn không kịp. Đây là thư chúng ta tìm thấy dưới giường trúc của ca ca tỷ. Thì ra hắn sớm đã biết sẽ có ngày hôm nay. Tiểu Nguyệt, khi muội thấy phong thư này, e rằng ta đã không còn trên đời. Từ khi muội rời kinh, Tân đế phái người giám thị ta liền hiểu rõ hắn có ý định dùng ta làm con tin để uy hiếp muội. Muội ngoài mặt kiên cường, bên trong lại yếu đuối, dễ bị tình cảm lay động nhất. Chỉ cần ta còn trong tay Tân đế, muội sẽ là con rối của hắn. Cho nên tha thứ cho ta tự tiện quyết định. Từ khi Minh phủ xa cơ, hai huynh muội ta nương tựa lẫn nhau mà sống. Huynh trưởng vô năng, không những không thay phụ mẫu chăm sóc tốt cho muội, còn hết lần này đến lần khác trở thành gánh nặng của muội. Lần này ta tuyệt đối không cho phép Tân đế lợi dụng ta, tổn thương muội dù chỉ nửa phần. Hiện giờ gần đến cuối thu, hơi lạnh đã tới. Tiểu Nguyệt, nhớ mặc thêm áo, cố gắng ăn nhiều vào. Huynh. Minh y tuyệt bút. Nợ diệt môn, thủ sát hại huynh. Trường Sinh, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Báo, bệ hạ, cấm quân đã bị Long Ngọc điều đi trấn thủ kinh Tây Đạo. Quân phản loạn hiện đã áp sát hoàng thành, xin hãy ngự giá Nam Tuần để tránh tai họa. Phế vật, một lũ phế vật. Dựa vào cái gì mà Long Ngọc do thái tử cũ nắm giữ, còn tôn quý hơn cả Ngọc tỷ trước mặt trẫm? Hộ giá, Long Ngọc vốn dĩ là do tiên đế nắm giữ, trong mắt cấm quân có trọng lượng hơn cả Ngọc tỷ truyền quốc.
huống hộ ngươi trường sinh cấu kết với ngoại bang, phạm tội soán ngôi. Tôn Đô Thống, tính tình ngay thẳng, trung quân ái quốc, sao có thể bị tiểu nhân gian tà như ngươi sai khiến? Quả nhiên là ngươi. Trẫm đáng lẽ không nên để ngươi đi ám sát quốc chủ Nhung Địch, đáng lẽ nên giữ ngươi ở lại kinh thành, đáng lẽ nên đối xử với ngươi như với ca ca ngươi. Ban Tử, ngươi không xứng nhắc đến ca ca ta. Trẫm là đương kim thiên tử, là chủ thiên hạ. Trẫm muốn ai sống thì kẻ đó sống, trẫm muốn ai mất mạng thì kẻ đó mất mạng. Là ca ca ngươi ngu ngốc, là hắn từ bỏ cơ hội được trẫm tha thứ. Ái Khanh, Ái Khanh cứu trẫm. Ngươi chẳng phải có con gái chưa gả sao? Trẫm nguyện cưới nó, phong nó làm hoàng hậu. Về sau ngươi chính là quốc trượng. Phải, thần đây sẽ thay bệ hạ hạ gục phản tặc. Vâng. Ngay cả ngươi cũng muốn phản bội trẫm? Phản bội? Hạ gia ta đời đời trung thân, bảo vệ huyết mạch chính thống hoàng thất. Hạ mẫu ta tự khắc tuân thủ tổ huấn, sao có thể làm cái loại kẻ phản chủ đầu tường phất cỏ? Huống chi là phản bội, có đúng không? Thái tử điện hạ, là ngươi, quả nhiên là ngươi. Ngươi vẫn chưa mất mạng. Ta đã nói với ngươi rồi, ngươi vô dụng đến cực điểm, không xứng tranh giành với ta. Ta không xứng. Ngươi và ta đều là đích tử của phụ hoàng. Dựa vào cái gì ngươi vừa sinh ra đã được mẫu hậu nuôi dưỡng, còn ta lại đem ta vứt cho tiện phụ nuôi dưỡng? Ta chỉ được sinh ra sớm hơn ngươi một khắc mà thôi. Dựa vào cái gì trong mắt người khác ta không bằng ngươi ở mọi mặt? Luận nhận thức, tài học, chí mưu, thậm chí tàn nhẫn, điểm nào ta không bằng ngươi? Ngươi nói ngươi vẫn không hiểu sao? Tình cảm có lẽ với tư cách quân chủ là điểm yếu lớn nhất, nhưng quân chủ tàn nhẫn đến máu lạnh ngay từ đầu đã đánh mất ngọn cờ đại nghĩa này. Đại nghĩa, đại nghĩa, thành vương bại khấu. Ngươi thắng rồi. Đương nhiên nói gì cũng đúng. Trẫm hối hận lúc đó đã không bồi thêm một đao vào tim ngươi. Trẫm muốn xem thử xem ngươi, một cái xác mất mạng, làm sao nói với trẫm về đại nghĩa. Trẫm thua rồi, là thua do ý trời, chứ không phải thua ngươi. Chẳng lẽ ngươi cho rằng cơ hội ngươi mất đi chỉ có một lần này thôi sao? Ý ngươi là gì? Chẳng lẽ ngươi không tò mò sao? Năm đó triều đình phong hướng đều là muốn ngươi làm chữ quân. Phụ hoàng thậm chí đem độc quyền thân ảnh môn của thái tử giao phó vào tay ngươi. Nhưng sau đó thì sao? Từ khi Minh Phủ xảy ra chuyện, phụ hoàng hình như bỏ quên ngươi rồi. Loại trừ công lao, ngươi bao năm gây dựng ở triều đình, thậm chí bỏ ngươi ở ngoài quan hải. Ngài thật sự muốn tha cho hắn sao? Ta đương nhiên sẽ không tha cho hắn. Mang tiếng trái di chiếu của tiên hoàng, ta đây gánh chịu. Dù người đời sau đánh giá ta thế nào đều không sao cả. Minh Nguyệt lĩnh ý chỉ của ta, Ân Lạnh lấy mạng phản vương Trường Sinh, dùng đầu của hắn tế điện tất cả, an ủi Minh gia. Ân Lạnh, Minh Nguyệt, tha cho ta. Nàng còn nhớ không? Kẹo thỏ ta tặng cho nàng, hoa ta tặng cho nàng. Nàng là chỗ dựa duy nhất của ta. Nàng đã từng nói, nàng nói nàng nguyện vì ta mà mất mạng. Cha, mẹ, con cuối cùng cũng báo thù cho mọi người rồi.
Lại đây. Không sao chứ? Có đau không? Xoa xoa. Nguyệt Nhi, ta sẽ cho người tu sửa lại Minh Phủ, khiến cho nơi này mỗi ngọn cỏ cành cây đều như thuở ban đầu. Nhưng cha, mẹ và ca ca đều đã không còn nữa rồi. Minh Thượng Thư, Minh Phu Nhân cùng với Minh Y, linh hồn của họ trên trời sẽ luôn ở bên nàng. Còn ta cũng sẽ luôn ở bên cạnh nàng.